Dưới sự trợ giúp và hò reo của dòng người đi bão, một cặp đôi ở Cần Thơ đã lựa chọn chụp ảnh cưới để lưu giữ lại khoảnh khắc tuyệt vời khi Việt Nam giành huy chương vàng SEA Games 30 ngay trên phố. Như để lưu giữ dấu ấn cũng như phút giây hạnh phúc này, một cặp đôi ở Cần Thơ đã tranh thủ ghi lại những bức ảnh cưới vô cùng độc đáo. Khoảnh khắc tuyệt vời của cặp đôi đã nhận về vô vàn lời chúc phúc của các cổ động viên. Họ là những người xa lạ nhưng có chung tình yêu bóng đá, triệu con tim cùng hướng về đội tuyển Việt Nam, vui chung niềm vui chiến thắng. Vừa tranh thủ ghi lại những khoảnh khắc hạnh phúc trong ngày đặc biệt, cặp đôi với bộ vest lịch lãm cùng chiếc váy cưới trắng bồng bềnh chẳng ngại chạy xe hòa vào dòng người đi bão để ăn mừng. Xem ra đây là cơ hội lâu lâu mới có một lần, cặp đôi này đúng là may mắn phải không? Cần gì tuyệt vời hơn bằng vui niềm vui chung mà có thể có thêm một bộ hình cưới chất lượng đúng không mọi người?